Gia đình Sokla đón nhận một việc trọng đại trong cuộc sống, chuyển nhà. Khi mùa màng dần thay đổi, họ buộc phải rời khỏi bãi chăn thả ở vùng cao này để chuyển đến một khu vực có độ cao thấp hơn và ấm áp hơn để tiếp tục chăn nuôi. Sáng sớm hôm đó, một chiếc xe tải màu xanh từ từ chạy vào sân. Cửa xe mở ra, chồng của Sokla bước xuống xe. Vài ngày trước, Sokla đã gọi điện cho anh. Hôm nay anh trở về để giúp gia đình chuyển nhà. Ngày thường, chồng của Sokla rất hiếm khi ở nhà. Phần lớn thời gian anh đi làm thuê ở thành phố. Gia đình đông con, chi tiêu lớn, chỉ dựa vào thu nhập từ chăn cừu. Thật khó để gánh vác cả một gia đình đông người như vậy. Sokla và chồng đã lâu không gặp nhau. Lần gặp lại này, hai người chỉ đơn giản bắt tay nhau, trao cho nhau một nụ cười nhẹ, không có cái ôm nồng nhiệt. Có lẽ đó chính là cách họ ở bên nhau. Sokla nói với chồng rằng nhiệt độ nơi đây đang ngày càng giảm. Ban đêm lạnh thấu xương, mùa đông sắp đến rồi. Đàn cừu cũng khó có thể chịu được giá lạnh ban đêm. Họ cần nhanh chóng chuyển xuống vùng thấp hơn, một điểm chăn thả ấm áp hơn. Sokla nói thêm rằng vài ngày trước lại có một con cừu bị sói ăn thịt trong vùng núi này. Sói thường xuyên xuất hiện, đặc biệt là vào mùa thu đông. Khi thức ăn trở nên khan hiếm, sói càng dễ tấn công đàn cừu của người chăn nuôi. Đoạn phim quay từ trên cao này ghi lại rất rõ khoảnh khắc sói tấn công đàn cừu. Con cừu đáng thương bị sói cắn trúng đầu. Những chiếc nanh sắc nhọn cắm sâu dưới lớp lông. Đây là con cừu họ tìm thấy trên núi vài ngày trước. Zainab đã khóc rất lâu vì chuyện này. Con cừu ấy đã bị sói ăn gần hết. Chính vì sự thay đổi của khí hậu, cùng với mối đe dọa kép từ đàn sói xuất hiện thường xuyên, gia đình Sokla buộc phải rời nơi này sớm hơn dự định. Thực ra sớm hay muộn họ cũng phải chuyển đi. Thà rời đi sớm còn hơn chờ đến cái lạnh khắc nghiệt hơn và những mối đe dọa lớn hơn ập tới. Chi bằng sớm chuyển đến bãi chăn thả mùa đông ấm áp hơn. Lúc này, bọn trẻ bắt đầu thả đàn dê ra khỏi chuồng. Trước khi lên đường, chúng cho đàn dê uống đủ nước để giữ sức cho chặng di chuyển sắp tới. Sau khi mọi thứ đã sẵn sàng, chồng của Sokla dẫn đàn dê đi trước. Chậm rãi tiến về, bãi chăn thả vùng thấp đã được lên kế hoạch từ trước. Trong khi đó, những đứa trẻ còn lại trong nhà bắt đầu công việc đóng gói đầy căng thẳng và bận rộn. Chăn đệm, mền và thảm, từng món được thu dọn gọn gàng, cuộn lại thành những kiện dễ mang theo. Đêm qua, Yasin khi ngủ liên tục nói rằng rất lạnh. Loại lều mà họ đang ở, mùa hè có thể che nắng, nhưng khi sang thu đông, khả năng chống chọi với giá rét lại vô cùng hạn chế. Đây chính là một trong những lý do quan trọng khiến họ phải nhanh chóng chuyển xuống vùng thấp ấm áp hơn. Ở đó không chỉ khí hậu phù hợp cho con người sinh sống, mà còn giúp đàn dê tránh bị suy yếu và bệnh tật do giá lạnh. Nhờ có sự tham gia của bọn trẻ, chẳng mấy chốc những kiện đồ lớn nhỏ và chăn đệm đều được chuyển hết lên xe. Tiếp theo, họ bắt đầu tháo dỡ chiếc lều. Do diện tích lều quá lớn, dù là dựng hay tháo, đều là công việc vô cùng vất vả. Gia đình Sokla đã sống ở đây hơn 3 tháng. Suốt mùa hè này, họ gần như đều sinh hoạt trên cao nguyên này. Theo sự thay đổi của khí hậu, nguồn cỏ chăn thả nơi đây cũng ngày càng cạn kiệt. Cỏ xanh mùa hè đã bị đàn dê ăn gần hết. Cỏ mới chưa kịp mọc lên, việc tiếp tục chăn thả ở đây trở nên ngày càng khó khăn. Cuộc sống du mục là như vậy, sống chung cùng thiên nhiên, nương theo nguồn nước và đồng cỏ. Mỗi khi đến một bãi chăn thả mới, họ cũng chỉ có thể ở lại vài tháng, cho đến khi cỏ dần trở nên thưa thớt, hoặc khi thời tiết bắt đầu trở lạnh. Họ buộc phải thu dọn đồ đạc và di chuyển đến bãi chăn thả tiếp theo, do một chiếc xe không thể chở hết toàn bộ gia sản. Người quay phim đã gọi thêm người bạn tên Kayvan đến giúp. Kayvan vừa đến nơi, liền lập tức tham gia vào công việc chuyển nhà bận rộn, giúp thu dọn thảm trải và chuyển đồ đạc lên xe. Đây là một khung giường lưới sắt, có thể ngăn hơi ẩm và động vật nhỏ bò lên, tạo cho bọn trẻ một không gian nghỉ ngơi an toàn. Cũng có thể dùng làm nơi phơi đồ. Trong quá trình vận chuyển, Zainab tỏ ra rất chăm chỉ,
Dù người nhỏ nhưng vẫn trèo lên thùng xe. Lúc này họ bắt đầu tháo dỡ mái che bằng nhựa. Mái che này được dựng bằng nhiều thanh sắt lớn, ghép lại với nhau. Bình thường cả gia đình tụ tập nghỉ ngơi tại đây. So với chiếc lều, việc tháo dỡ mái che này phức tạp hơn nhiều, mỗi thanh sắt đều dài và nặng. Cần phải tháo từng chốt cố định một, rồi mới cẩn thận hạ các thanh sắt xuống. Lúc này, người quay phim cũng tham gia vào. Bởi vì việc tháo những thanh sắt này chỉ dựa vào Sokla và vài người em của cô thì hoàn toàn không xuể. Người quay phim này thực ra không phải người ngoài. Cậu chính là một trong 7 người con của Sokla, người con trai lớn tuổi hơn. Bình thường chính cậu là người quay phim, ghi lại cuộc sống thường ngày của cả gia đình. Nhưng khi cần thiết, cậu liền thay phiên với các anh chị em, trực tiếp lao vào công việc. Lúc này, cậu không còn là người đứng sau ống kính nữa, mà đã trở thành một trong những trụ cột thực sự của gia đình. Những thanh sắt dài và nặng này đều được chuyển hết lên thùng xe nhà họ. Những món đồ cồng kềnh còn lại sẽ được chở bằng xe của cây van sau đó. Tiếp theo, họ bắt đầu tháo tấm bạt che trên nóc căn nhà nhỏ ở phía trên. Ngoài ra, cánh cửa sắt này cũng phải tháo ra mang theo. Tất cả mọi thứ đều phải mang đi. Thứ duy nhất được để lại chỉ có bức tường rào vừa mới xây không lâu này. Chiếc kệ để đồ này có kích thước lớn, lại rất nặng, muốn di chuyển cần phải có vài người cùng hợp sức, nắm chặt 4 góc của kệ mới có thể khiêng đi. Chẳng bao lâu sau, họ đã chất đầy cả 2 chiếc xe. Gần như không còn chỗ trống nào. Nhưng vẫn còn một số đồ đạc, không thể chất hết lên xe, chỉ có thể đợi đến buổi chiều quay lại lấy phần còn lại. Lúc này người quay phim chuẩn bị lái xe xuất phát. Trong nhà hiện giờ chỉ có cậu biết lái xe. Fatima và Yasin cũng đi cùng. Chiếc xe chạy trên con đường núi quanh co, hướng về điểm chăn thả đã được lên kế hoạch. Sau một quãng đường di chuyển, họ đã đến nơi cần đến. Vì trên chiếc xe phía trước chở những đồ đạc chưa phải là thứ cần dùng cho cuộc sống hiện tại, nên người quay phim đã nhờ cây van chở thẳng xe đồ đạc này về ngôi nhà trong làng. Daniel, giờ đây Sokla và các con bắt đầu cùng nhau làm việc, nhặt dọn những hòn đá trên mặt đất để xe có thể thuận lợi tiến vào. Bởi vì xe đang chở đầy những đồ đạc nặng, chỉ cần bánh xe cán phải đá, rất dễ xảy ra trượt bánh, nổ lốp hoặc mắc kẹt gầm xe. Đặc biệt là trên những con đường núi gồ ghề thế này, mức độ nguy hiểm càng cao. Sườn núi này chính là điểm chăn thả mới của họ. Gia đình Sokla trước đó đã đến khảo sát nơi này, rồi mới quyết định trải qua mùa đông sắp tới tại đây. Ưu điểm lớn nhất của nơi này là gần đường lớn. Điều này đặc biệt quan trọng với các gia đình du mục. Chưa đi được bao xa, chiếc xe đã gặp sự cố. Do chở đồ quá nặng, hệ thống treo phía bánh sau bên phải bị hư hỏng, khiến thân xe nghiêng hẳn về một bên. May mắn là xe vẫn có thể di chuyển chậm rãi, nhưng buộc phải hết sức cẩn thận, nếu không rất dễ làm hỏng thêm trục xe. Thậm chí có thể gặp nguy hiểm ở đoạn đường xuống dốc. Do hệ thống treo bị hư hại, trọng tâm của xe trở nên mất ổn định khi di chuyển, thậm chí đã có lúc xuất hiện dấu hiệu sắp bị lật. Điều này khiến cả gia đình hoảng sợ, đặc biệt là Sokla, mồ hôi lạnh toát ra khắp người. May mắn là sau một phen thót tim, chiếc xe cuối cùng cũng dừng lại an toàn và ổn định. Tiếp theo họ bắt đầu dỡ từng món đồ từ trên xe xuống.
Kể từ lúc này, gia đình Sokla sẽ ở lại nơi đây, bắt đầu cuộc sống chăn thả mới. So với bãi chăn thả trước đó, khu vực này có nhiều cây cối xung quanh hơn. Sườn núi này, thoạt nhìn tuy vẫn không có nhiều đồng cỏ rộng lớn, nhưng điều đó không có nghĩa là đàn cừu sẽ bị đói. Trong điều kiện địa hình miền núi như thế này, đàn cừu chủ yếu dựa vào các loại bụi cây, những thảm cỏ thấp, lá cây và các loại thực vật xanh khác. Thưa thớt không có nghĩa là không có, chỉ là chúng phân bố rất rải rác, đàn cừu sẽ tự đi khắp nơi tìm thức ăn, vừa đi vừa gặm cỏ. Tiếp theo, họ bắt đầu san bằng một khoảng đất, chuẩn bị dựng lều tại đây. Như vậy cả gia đình buổi tối mới có thể yên tâm nghỉ lại. Lúc này, chồng của Sokla vẫn đang trên đường lùa đàn cừu. Do quãng đường khá xa, lại thêm địa hình núi non gập ghềnh, có lẽ phải đến tối anh mới có thể đưa đàn cừu tới bãi chăn mới. Trong cuộc sống du mục, con người và gia súc phần lớn thời gian di chuyển tách rời nhau. Đàn ông chịu trách nhiệm dẫn dắt đàn cừu, tìm kiếm những tuyến đường có cỏ thích hợp. Còn phụ nữ và trẻ em thì đi trước một bước, phụ trách đóng gói đồ đạc, vận chuyển vật tư, dựng lều trại, để chuẩn bị trước cho gia đình và gia súc một nơi sinh sống mới ổn định. Nhờ sự chung sức của các thành viên trong gia đình, chiếc lều nhanh chóng được dựng xong. Quả đúng như câu nói quen thuộc, đông người thì sức mạnh càng lớn. Trong một gia đình đông con như nhà Sokla, ngày thường có thể cảm thấy việc chăm sóc rất vất vả. Nhưng vào những lúc chuyển nhà, di cư như thế này, mỗi đôi bàn tay nhỏ lúc này đều trở nên hữu ích. Cô bé Yasin và Fatima cũng không ngừng chuyển những tảng đá, xếp quanh lều trại, để cố định lều, tránh bị gió lớn thổi bay. Trong những thời khắc quan trọng như thế này, những đứa trẻ đã không còn là người đứng ngoài, mà trở thành những trợ thủ thực sự của gia đình. Giờ đây họ bắt đầu trải đệm bên trong lều, sau đó sắp xếp gối và chăn màn. Một mái nhà mới cứ thế nhanh chóng được dựng lên trên sườn núi này. Đối với gia đình Sokla, cuộc sống du mục đồng nghĩa với việc không có một ngôi nhà cố định. Họ di chuyển theo mùa và theo đồng cỏ, mang theo lều trại, nồi niêu và toàn bộ gia sản. Đi đến đâu, lều được dựng lên thì nơi đó chính là nhà. Có lẽ trong mắt người ngoài, cuộc sống ấy vất vả và bấp bênh, nhưng với họ, đó là nhịp sống cộng sinh cùng thiên nhiên. Lều trại tháo rồi lại dựng, dỡ xuống rồi an cư. Nhưng dù ở bất kỳ sườn núi nào hay thung lũng nào, chỉ cần cả gia đình quây quần bên nhau, thì nơi đó chính là chốn trở về ấm áp nhất.